Miền Nam nước Pháp luôn là một trong những điểm đến lãng mạn nhất mà ai cũng ao ước được đặt chân đến một lần. Một vùng đất mà chỉ cần bước lên một chuyến tàu, bạn sẽ được mở ra những thế giới hoàn toàn khác biệt. Trong video lần này, mình sẽ tổng hợp lại toàn bộ hành trình 5 ngày khám phá miền Nam nước Pháp thành một cuốn cẩm nang du lịch tự túc. Hành trình sẽ bắt đầu từ Nice, sau đó là những chuyến đi và về trong ngày bằng tàu xe để ghé thăm các thành phố, thị trấn tuyệt đẹp xung quanh. Mình sẽ chia sẻ chi tiết từ chỗ ở, cách di chuyển cho đến những tọa độ ăn uống thực tế. Toàn bộ thông tin và tên địa danh sẽ được hiển thị rõ trên màn hình để các bạn dễ dàng lưu lại cho chuyến đi của riêng mình nha. Giờ thì hãy bắt đầu cùng mình nhé! Để thuận tiện nhất cho một chuyến đi miền Nam nước Pháp với nhiều ngày đi chơi liên tục, kinh nghiệm của mình là các bạn nên chọn chỗ ở tại Nice. Ưu tiên chọn những căn hộ có thang máy và gần ga tàu để tiện di chuyển nha. Chuyến này, hai vợ chồng mình chọn một căn hộ nhỏ trên Airbnb. Điểm cộng lớn nhất của căn hộ này là chỉ cách ga tàu vài bước chân, cực kỳ tiện để di chuyển. Từ đây, chỉ cần đi bộ vài phút là đã xuống tới bờ biển và 10 phút là ra đến ga tàu trung tâm của Nice. Ngay quanh căn hộ cũng có đầy đủ tiện ích như siêu thị, nhà hàng, cà phê và đặc biệt, ngay đối diện là tiệm bánh ngọt và cà phê siêu ngon, rất thích hợp để thưởng thức bữa sáng. Địa điểm đầu tiên mà bất cứ ai đến Nice nhất định phải ghé qua chính là khu quảng trường Masséna, trái tim của thành phố với những tòa nhà mang kiến trúc đỏ gạch đặc trưng. Các bạn có thể dành thời gian dạo bước ở đây, chụp ảnh tại đài phun nước. Xung quanh quảng trường có rất nhiều quán cà phê địa phương hoặc các thương hiệu quen thuộc như Starbucks. Hầu hết các nhà hàng thường mở cửa từ 12 giờ trưa nên có thể thong thả dạo phố tại quảng trường trước khi ghé vào một nhà hàng nào đó để thưởng thức ẩm thực Pháp. Ngay sát khu quảng trường này, mình đã ăn thử hai nhà hàng. Theo cảm nhận cá nhân của mình thì cả hai nhà hàng đều khá dễ ăn, nhưng ngon xuất sắc thì không hẳn. Đặc biệt khi đến Pháp, nhất định phải thưởng thức món ốc sên nướng bơ tỏi kiểu Pháp và cocktail khai vị kiểu Pháp nhé. Còn nếu không, quanh đây cũng có rất nhiều lựa chọn ẩm thực khác tùy theo sở thích của bạn. Từ quảng trường, có thể bắt tàu điện di chuyển ra khu vực bến cảng Limbia. Đây là một bến cảng xinh đẹp với những chiếc du thuyền hạng sang, đặc trưng của các thành phố biển miền Nam nước Pháp. Từ bến cảng, có thể bắt tiếp một chuyến xe bus ngắn để di chuyển ra khu vực bãi biển Nice, có lối đi lên đỉnh đồi lâu đài cổ Castle Hill. Từ đỉnh đồi này, bạn sẽ được thưởng ngoạn góc view triệu đô ôm trọn toàn cảnh cảng biển, eo biển hình vòng cung lộng lẫy và ngắm nhìn được toàn cảnh khu phố cổ. Để lên được đây thì có hai cách. Một là đi thang máy miễn phí nhưng thường phải xếp hàng chờ rất lâu. Hai là men theo các bậc thang để lên đến đỉnh đồi. Tuy hơi cực một tí nhưng bù lại có rất nhiều góc chụp ảnh đẹp với background là bãi biển Nice. Sau khi xuống đồi, hãy dành thời gian thả bộ trên bờ cát sỏi của bãi biển thành phố, cũng như dừng chân ghé vào một quán cà phê hoặc quán bar nằm ngay ven biển. Hãy chọn tầng 2 để có thể trọn vẹn ngắm cảnh biển từ trên cao nhé. Ngay bên cạnh Castle Hill chính là khu phố cổ, nơi có những con hẻm chật hẹp cổ kính đưa bạn ngược dòng về với nước Pháp của nhiều thế kỷ trước. Và đến đây thì nhất định phải thử món socca. Đây là loại bánh kép mỏng rất nổi tiếng và đặc biệt phổ biến tại thành phố Nice. Để kết thúc một ngày hoàn hảo, bạn có thể chọn ăn tối tại các quán ăn lãng mạn ngay trong lòng phố cổ, hoặc đi dạo tại con đường dọc bờ biển Nice, check-in tại chiếc ghế màu xanh biểu tượng của Nice nhé.
Một trong những lý do lớn nhất mà các bạn nên chọn chỗ ở tại Nice đó là vì từ thành phố này chúng ta có thể dễ dàng đi tham quan các vùng lân cận mà không mất quá nhiều thời gian. Tất cả các địa danh nổi tiếng của vùng bờ biển miền Nam nước Pháp đều có thể đi và về gọn gàng trong ngày bằng hệ thống tàu xe cực kỳ tiện lợi tại Nice. Và lựa chọn đầu tiên mà mình muốn gợi ý cho các bạn chính là một ngôi làng nghệ thuật cổ kính nằm ẩn mình trên đỉnh đồi. Đây là một ngôi làng cổ tuyệt đẹp và có tuổi đời lâu năm bậc nhất tại vùng biển này, chỉ cách trung tâm thành phố Nice tầm 1 tiếng di chuyển. Cách di chuyển thì mình có ghi rất chi tiết ở trên màn hình. Điểm đặc biệt khiến ngôi làng này trở thành một địa danh vô cùng đáng đến đó chính là nghệ thuật. Vào thế kỷ 20, vẻ đẹp lãng mạn và ánh sáng ngập tràn nơi đây đã vô tình mê hoặc những danh họa vĩ đại nhất thế giới. Họ đã chọn đến đây sinh sống, biến từng ngóc ngách của ngôi làng này trở thành một bảo tàng nghệ thuật ngoài trời đúng nghĩa, với hàng chục phòng triển lãm tranh và tiệm điêu khắc sống động. Tại đây, bạn có thể dành trọn một buổi để lang thang dọc theo những bờ tường cổ, lạc vào mê cung của các con hẻm nhỏ và phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh thung lũng miền Nam nước Pháp xanh mướt phía xa. Ở đây cũng có khá nhiều nhà hàng Âu và quán cà phê để bạn tiện đường ghé vào ăn trưa rồi rảo bước đi dạo tiếp. Hoặc có thể ghé vào một quán ăn chuyên các món Thái nằm ngay trong lòng thị trấn cổ nếu như đồ ăn châu Âu không hợp khẩu vị của bạn. Một lựa chọn đi về trong ngày cực kỳ xứng đáng khác mà các bạn không nên bỏ qua chính là tuyến liên kết giữa hai địa điểm nổi tiếng nằm sát vách nhau, Menton và Monaco. Hai nơi này nằm trên cùng một trục đường tàu chạy về hướng biên giới nước Ý và chỉ cách nhau 10 phút đi tàu, nên các bạn có thể đi được cả hai địa điểm này trong một ngày. Bắt đầu hành trình chỉ mất khoảng 40 phút đi tàu từ ga trung tâm Nice là bạn đã có mặt tại thị trấn xinh đẹp Menton nằm sát vách biên giới Pháp-Ý. Nơi đây vốn nổi tiếng là xứ sở của những quả chanh vàng và sở hữu một khu phố cổ vô cùng rực rỡ sắc màu. Đến đây, các bạn nhớ thong thả dạo bước ra bãi biển trong vắt để hít thở gió trời và đừng quên ghé thăm địa điểm check-in nổi tiếng nhất, Vương cung Thánh đường của Menton. Bước lên những bậc thang phủ màu thời gian, hai bên là những bức tường vàng rực rỡ, bạn sẽ được dẫn lối thẳng đến Thánh đường kiêu hãnh. Nơi này sở hữu một vị trí vô cùng đắc địa. Chỉ cần đứng ở khoảng sân trước thềm, bạn đã có thể phóng tầm mắt ôm trọn lấy sự mênh mông và xanh ngắt của bờ biển Địa Trung Hải. Sau khi chụp ảnh, có thể xuống khu phố cổ ngay bên cạnh để tìm quán ăn. Nếu chưa biết ăn gì, mình gợi ý cho các bạn ghé một nhà hàng nằm ngay bên cạnh cầu thang dẫn lên Thánh đường. Tại đây, các bạn có thể thưởng thức các món ăn mang đậm hương vị giao thoa giữa Pháp và Ý. Đồ ăn vị khá ổn, nhưng có một điểm trừ nhỏ là quán nằm ngay trung tâm du lịch nên lúc nào cũng cực kỳ đông khách nhé. Và khi đến Menton, đừng quên uống thử nước chanh vàng, đặc sản của thị trấn này nha. Từ Menton, các bạn có thể ra lại ga tàu để di chuyển sang Monaco. Trái ngược với vẻ bình yên của thị trấn chanh vàng buổi sáng, vương quốc này sẽ chào đón các bạn bằng một không khí vô cùng hào nhoáng và xa hoa. Địa điểm đầu tiên các bạn nên ghé thăm là Vương cung Thánh đường Monaco, nằm uy nghi trên đỉnh đồi. Nơi đây không chỉ là một công trình lịch sử mà xung quanh cung điện còn ẩn giấu một khu phố cổ nhỏ nhắn, xinh đẹp, ít ai ngờ tới giữa lòng một quốc gia hiện đại. Đứng từ khu vực này, các bạn sẽ được phóng tầm mắt ngắm trọn view bến cảng sầm uất cùng với những chiếc du thuyền sang trọng bên dưới. Các bạn có thể dành thời gian để đi tham quan một vòng vương quốc hoặc di chuyển sang khu vực casino. Dù không vào bên trong, việc dừng chân ở quảng trường phía trước để ngắm nhìn dòng người và siêu xe cũng là một trải nghiệm thú vị trước khi bắt chuyến tàu tối về lại Nice.
Gợi ý chuyến đi trong ngày cuối cùng trong chuỗi hành trình khám phá miền Nam nước Pháp chính là thành phố biển Antibes. Từ ga trung tâm Nice để đi đến Antibes chỉ mất tầm 20 phút ngồi tàu, nhưng đây lại là một nơi cực kỳ đáng để gieo chân khi đến miền Nam nước Pháp. Nếu như Nice mang một vẻ nhộn nhịp, Menton đậm chất cổ kính, còn Monaco là quá hào nhoáng, thì nơi đây lại là một nét chấm phá hoàn toàn khác biệt. Thành phố này là sự pha trộn hoàn hảo của ba cái tên kể trên, nhưng lại khoác lên mình một bầu không khí vô cùng yên bình và dễ chịu. Bắt đầu hành trình, các bạn hãy dành thời gian tham quan khu phố cổ. Nếu đi vào cuối tuần, bạn sẽ được hòa mình vào không khí vô cùng nhộn nhịp của khu chợ đồ cũ và lưu niệm tại đây. Các bạn có thể ghé vào bất kỳ một quán cà phê nào cạnh khu chợ đồ cũ để gọi một tách cà phê, ngồi tắm nắng và tận hưởng trọn vẹn cái không khí bình yên, chậm rãi của một khu phố cổ buổi sáng nước Pháp. Gần đó, các bạn cũng đừng quên ghé qua khu chợ sáng địa phương, nơi ngập tràn các gian hàng nông sản và vô vàn đặc sản tươi ngon của vùng. Một trải nghiệm cực kỳ thú vị mà mình nghĩ các bạn nên thử, đó là mua vé tham quan thành phố cùng đoàn tàu Le Petit Jean. Chỉ với 10 euro, đoàn tàu này sẽ chở bạn đi xuyên qua các con phố cổ, chạy dọc ven biển và lượn quanh các khu vực đẹp nhất của thành phố. Ngoài ra, nếu các bạn yêu thích nghệ thuật thì có thể ghé thăm bảo tàng Picasso, nằm ngay bên cạnh đường bờ biển trong khu phố cổ. Và đừng quên lưu lại những bức ảnh thật nghệ thuật với bức tường người khổng lồ bằng chữ trắng độc đáo hướng mặt ra biển ngay gần đó nhé. Thành phố này cũng có rất nhiều quán ăn đa dạng. Riêng với những ai đi du lịch dài ngày mà bỗng nhiên thèm hương vị quê nhà thì ở đây cũng có một quán đồ Việt khá xinh xắn. Tuy nhiên, các món ăn ở đây đã được biến tấu và bản địa hóa để phù hợp với khẩu vị của người Pháp rồi, nên chắc chắn sẽ không thể ngon xuất sắc như ở Việt Nam. Nhưng để ăn cho đỡ ngán đồ Tây thì đây vẫn là một sự lựa chọn khá hợp lý. Lấy Nice làm điểm dừng chân, mỗi ngày thức dậy bắt một chuyến tàu là bạn đã có thể mở ra một thế giới hoàn toàn mới. Khi thì ngập trong sắc hoa nghệ thuật của ngôi làng đá cổ, lúc lại rực rỡ nắng vàng bên bờ biển ngập tràn sắc màu, hay đôi lúc tìm thấy sự bình yên lắng đọng tại những góc phố cổ bên bờ đại dương. Hy vọng trong video tổng hợp những kinh nghiệm thực tế về chỗ ở, lịch trình di chuyển và gợi ý các quán ăn này của mình sẽ giúp ích cho chuyến đi miền Nam nước Pháp sắp tới của các bạn. Nếu yêu thích những thước phim chữa lành và hành trình khám phá những vùng đất mới, thì đừng quên bấm like, đăng ký kênh của mình và để lại bình luận chia sẻ thêm góc nhìn của bạn nha. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng với mình đến hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những chuyến đi tiếp theo nhé!